tên là Hoa. Em được 12 tuổi rồi. Dân cư rất đẹp, có những con cá, con rồng hoặc là chị hàng mang bánh trung thu xuống cho mấy đứa trẻ. Dạ, đây vì mất mẹ với lại có nhiều con rượu bật thân xanh đẹp với lại nhiều cây cảnh đầy núi thì đẹp với lại có nhiều hoa thì thích ở đây. Oh.